Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay, đó là bài 5, bất đẳng thức và tính chất. Phần lý thuyết thì tương đối đơn giản. Giờ chúng ta sẽ vận dụng vào phần bài tập và bổ sung lý thuyết trong quá trình giải bài tập. Bài thứ nhất là bài 2.6. Dùng ký hiệu để viết bất đẳng thức tương ứng với mỗi trường hợp sau. Câu A là x nhỏ hơn hoặc bằng trừ 2. Thì ta viết ngay tại bên này luôn. Câu B, m là số âm, tức là m nhỏ hơn 0. Câu C, y là số dương, tức là y lớn hơn 0. Câu D, p lớn hơn bằng 2024. Tiếp theo là bài 2.7. Viết một bất đẳng thức phù hợp trong mỗi trường hợp sau. Trường hợp A là bạn phải ít nhất 18 tuổi mới được phép lái ô tô. Trường hợp B là xe buýt chở được tối đa 45 người. Và trường hợp C là mức lương tối thiểu cho 1 giờ làm việc của người lao động là 20.000 đồng. Chúng ta thực hiện và giải bài toán này như sau. Ở câu A, ta gọi x tuổi là số tuổi của bạn. Câu nói bạn phải ít nhất 18 tuổi mới được lái ô tô thì viết dưới dạng bất đẳng thức là x lớn hơn hoặc bằng 18. Ta sang câu B là xe buýt chở được tối đa 45 người. Ta gọi y người là số người xe buýt có thể chở được. Thì câu xe buýt chở được tối đa 45 người viết dưới dạng bất đẳng thức là y nhỏ hơn hoặc bằng 45. Câu C, mức lương tối thiểu cho 1 giờ làm việc của người lao động là 20.000 đồng. Thì ta gọi Z, đơn vị là đồng, là mức lương cho 1 giờ làm việc của người lao động. Câu mức lương tối thiểu cho 1 giờ làm việc của người lao động là 20.000 đồng. Thì viết dưới dạng bất đẳng thức là Z lớn hơn hoặc bằng 20.000. Sang bài 2.8. Không thực hiện phép tính, hãy chứng minh câu A là 2 nhân với âm 7 cộng với 2023 nhỏ hơn 2 nhân với âm 1 cộng với 2023. Và câu B là trừ 3 nhân trừ 8 cộng với 1975 lớn hơn trừ 3 nhân trừ 7 cộng với 1975. Bây giờ chúng ta đi vào giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta nhìn sang câu A. Ta thấy cả hai vế cùng có số 2023 giống nhau, cùng cộng vào nó. Rồi tiếp theo ta nhìn thấy cùng có số 2 nhân với một vế là nhân với âm 7, một vế là nhân âm 1. Như vậy khi xuất phát để làm bài toán này, chúng ta xuất phát từ âm 7 và âm 1 thì chúng ta so sánh được. Ta biết rằng âm 7 thì nhỏ hơn âm 1. Đó, chúng ta bắt đầu bài toán như sau. Ta có âm 7 nhỏ hơn âm 1. Thì điều này là hiển nhiên có rồi. Bây giờ ta thực hiện nhân cả hai vế với 2 thì ta được 2 nhân âm 7 nhỏ hơn 2 nhân với âm 1. Thì khi ta nhân cả hai vế với cùng một số dương thì bất đẳng thức vẫn giữ nguyên cái chiều của nó. Tiếp theo ta thực hiện cộng cả hai vế với 2023 thì ta được 2 nhân âm 7 cộng 2023 thì nhỏ hơn 2 nhân với âm 1 cộng với 2023. Ta có thể giải thích là cộng hai vế với 2023. Từ đây ta kết luận. Vậy 2 nhân âm 7 cộng với 2023 nhỏ hơn 2 nhân âm 1 cộng với 2023. Ta sang câu B là trừ 3 nhân trừ 8 cộng với 1975 lớn hơn trừ 3 nhân trừ 7 cộng với 1975. Thì ta nhận xét đề bài ta thấy cả hai vế đều có cộng 1975. Như vậy lúc này chúng ta thực hiện chuyển vế bỏ đi. Thì còn lại là trừ 3 nhân trừ 8 và trừ 3 nhân trừ 7. Thì thừa số trừ 3 giống nhau. Như vậy
Ta phải bỏ đi thì còn lại ta đi so sánh trừ 8 với trừ 7. Do đó chúng ta bắt đầu giải bài toán này như sau. Ta xuất phát từ so sánh số trừ 8 và trừ 7. Thì ta có trừ 8 bé hơn trừ 7. Bây giờ ta thực hiện nhân cả hai vế của bất đẳng thức này với âm 3. Thì nhân với số âm chúng ta sẽ đổi chiều. Như vậy ta được trừ 3 nhân với trừ 8 sẽ lớn hơn trừ 3 nhân với trừ 7. Bởi vì lúc này chúng ta thực hiện nhân cả hai vế của bất đẳng thức với một số âm thì đồng thời phải đổi chiều của bất đẳng thức. Tiếp theo thì ta cộng cả hai vế của bất đẳng thức này với số 1975 thì bất đẳng thức không đổi chiều. Tức là ta được trừ 3 nhân trừ 8 cộng 1975 thì lớn hơn trừ 3 nhân trừ 7 cộng 1975. Do đó ta kết luận là vậy trừ 3 nhân trừ 8 cộng 1975 lớn hơn trừ 3 nhân trừ 7 cộng 1975. Ta sang bài 2.9. Cho A nhỏ hơn B, hãy so sánh. Câu A là 5A cộng 7 và 5B cộng 7. Câu B là trừ 3A trừ 9 và trừ 3B trừ 9. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Ta thấy cho A nhỏ hơn B thì đầu tiên chúng ta thực hiện nhân với 5 để có 5A so sánh với 5B. Sau đó chúng ta cùng cộng thêm 7. Vậy ta ghi lời giải bài toán này như sau. Câu A ta có A nhỏ hơn B, đây là giả thiết cho. Từ đây ta suy ra 5A nhỏ hơn 5B. Do ta nhân cả hai vế với số 5 là số dương. Từ đây ta suy ra 5A cộng 7 nhỏ hơn 5B cộng 7. Lý do là ta cộng cả hai vế với 7. Do đó ta kết luận như sau. Vậy nếu A nhỏ hơn B thì 5A cộng 7 nhỏ hơn 5B cộng 7. Chúng ta sang câu B này. So sánh trừ 3A trừ 9 và trừ 3B trừ 9. Hai biểu thức này có trừ 9 giống nhau bỏ đi thì còn lại là so sánh trừ 3A với trừ 3B mà ta xuất phát từ A nhỏ hơn B. Do đó chúng ta thực hiện nhân cả hai vế với trừ 3. Ta trình bày bài toán như sau. Ta có A nhỏ hơn B, đây là giả thiết. Từ đây ta suy ra trừ 3 nhân với A thì lớn hơn trừ 3 nhân với B. Do ta thực hiện nhân cả hai vế với âm 3 thì nhớ là đổi chiều. Nhân với số âm thì đổi chiều bất đẳng thức. Nên suy ra trừ 3A trừ đi 9 thì lớn hơn trừ 3B trừ 9. Và ta giải thích là ta cộng hai vế với âm 9. Nên ta kết luận bài toán này như sau. Vậy nếu A nhỏ hơn B thì trừ 3A trừ 9 lớn hơn trừ 3B trừ 9. Ta sang bài 2.10 là so sánh hai số A và B nếu câu A là A cộng 1954 nhỏ hơn B cộng 1954. Câu B là trừ 2A lớn hơn trừ 2B. Ta vào giải bài toán như sau. Nhìn vào phần A ta thấy hai vế cùng có số 1954. Để làm mất hai cái số này chúng ta thực hiện cộng cả hai vế với âm 1954. Như vậy còn lại ta sẽ so sánh được A và B. Do đó chúng ta đi ghi lời giải bài toán này như sau. Câu A là ta có A cộng 1954 nhỏ hơn B cộng 1954. Điều này là giả thiết cho. Nên ta suy ra A cộng 1954 rồi cộng thêm với số đối của nó là trừ 1954. Thì sẽ nhỏ hơn. Với bên phải là B cộng với 1954 rồi cộng với số đối của 1954. Ta giải thích là cộng hai vế của bất đẳng thức với âm 1954. Như vậy mỗi vế có hai số đối nhau. Đó chúng ta thực hiện thu gọn. Vậy còn A nhỏ hơn B.
Do đó đề bài yêu cầu so sánh hai số A và B thì ta kết luận là vậy A nhỏ hơn B. Ta sang phần B. Thì ta có trừ 2A lớn hơn trừ 2B do giả thiết. Muốn làm mất hệ số trừ 2 ở hai vế thì chúng ta thực hiện nhân cả hai vế với trừ 1/2. Như vậy ta được là trừ 2A nhân trừ 1/2 nhỏ hơn trừ 2B nhân với trừ 1/2. Ta hiểu rằng lúc này ta thực hiện nhân hai vế với một số âm thì đồng thời phải đổi chiều bất đẳng thức. Ta thực hiện phép tính ở hai vế thì ta được vế trái còn A và vế phải còn B. Như vậy từ đây ta suy ra là A nhỏ hơn B. Do đó ta kết luận là vậy A nhỏ hơn B. Thì cách trình bày vừa rồi là theo lý thuyết chúng ta học trong sách giáo khoa. Vậy trong quá trình làm bài, ta chú ý có thể hiểu nhân hai vế với âm 1/2 là chia hai vế cho trừ 2 để nhẩm các bài toán cùng dạng nhanh hơn. Sang bài 2.11. Chứng minh rằng câu A là trừ 2023 phần 2024 lớn hơn trừ 2024 phần 2023. Và câu B là 34 phần 11 lớn hơn 26 phần 9. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Thì để giải bài toán này chúng ta dùng tính chất bắc cầu của bất đẳng thức. Ở trong câu A thì ta có biểu thức A nhỏ hơn B và B nhỏ hơn C thì ta sẽ suy ra A nhỏ hơn C. Và ta vận dụng điều này vào giải quyết bài toán. Đầu tiên ta so sánh các cái số dương với nhau. Thì ta có 2023 phần 2024 thì nó nhỏ hơn 2024 phần 2024. Tức là ta so sánh hai phân số cùng mẫu. Phân số có tử nhỏ hơn thì nhỏ hơn. Nhưng mà 2024 phần 2024 thì bằng 1. Do đó ở ý này ta kết luận là 2023 phần 2024 thì nhỏ hơn 1. Và ta gọi đây là điều 1. Lại có 1 bằng 2024 phần 2024 thì lại nhỏ hơn 2024 phần 2023. Tức là lúc này chúng ta so sánh hai phân số có cùng tử. Phân số nào có mẫu lớn hơn thì bé hơn. Từ đây ta suy ra 1 nhỏ hơn 2024 phần 2023 và ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta suy ra 2023 phần 2024 sẽ nhỏ hơn 2024 phần 2023. Để đưa về điều cần phải chứng minh thì lúc này chúng ta chỉ cần nhân hai vế của bất đẳng thức này với âm 1. Tức là được trừ 2023 phần 2024 sẽ lớn hơn trừ 2024 phần 2023. Bởi vì khi chúng ta nhân cả hai vế của bất đẳng thức với cùng một số âm thì bất đẳng thức đổi chiều. Thì đây là điều phải chứng minh. Để giải quyết câu B chúng ta cũng dùng tính chất bắc cầu của bất đẳng thức. Nếu A lớn hơn B, B lớn hơn C thì ta suy ra A lớn hơn C. Vậy ta vào ghi lời giải bài toán như sau. Là ta có 34 phần 11 lớn hơn 33 phần 11. Và 33 phần 11 thì là 3. Từ đây ta suy ra 34 phần 11 lớn hơn 3. Đó là điều 1. Ta lại có cái số 3 thì đổi thành 27 phần 9 để đưa về cái phần vế bên phải. Thì 27 phần 9 thì lớn hơn 26 phần 9. Thì hai phân số có cùng mẫu, tử lớn hơn thì phân số lớn hơn. Từ đây ta suy ra 3 sẽ lớn hơn 26 phần 9. Và đây là điều 2. Điều 1 là 34 phần 11 lớn hơn 3. Điều 2 là 3 lớn hơn 26 phần 9. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được 34 phần 11 lớn hơn 26 phần 9. Thì đây là điều phải chứng minh. Như vậy trong quá trình chứng minh bất đẳng thức chúng ta có thể sử dụng tính chất bắc cầu. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây.
Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.